dạy ngũ giới từ 1 giờ rưỡi tới 12 giờ rưỡi. Thành ra mình sẽ phải làm đúng giờ một đi, phải 10 giờ phải xong rồi 1 giờ rưỡi xong rồi làm lễ để mà đi trường. Anyone has any questions? Ai có thắc mắc gì không? 老师说今天有那个无戒的课，在午斋之后，所以早上的开始会到10点，然后午斋之后是11点半开始，是不是？有没有什么问题？không có thắc mắc gì hết. Okay. Then let me ask you a question. What does it mean to be human? Tôi hỏi cái gì? Tôi thắc mắc chuyện này. Mình làm người là sao? 法师问说，我问你们一个问题，做人是什么意思 Yes, Thomas. What does it mean to be human? What do the Zen people tell you? Speak quickly, because I only have half an hour. You want to finish it. And don't ask me too many questions, okay? Ngày nay mình có nửa tiếng, mình nói lẹ với đừng có hỏi tôi nhiều quá. Yes. To have, I don't know, have desire. What? Have desire and thought. And Desire for what? Sex? well, that's probably pretty fundamental from. Okay. What does it mean to be human? I don't know. Besides making money and getting rich and getting famous, what else is there? Ngoài ra là người á, là ai cũng có cái khái niệm á, mình đi vào học trường học hay là đi sống á, để mình muốn làm giàu, muốn nổi tiếng. Ngoài hai cái đó có gì khác nữa không? What does it mean to be human? Have you thought about it? Faith? What does it mean to be human? Yes, you. Yes. You come to my assembly and look at you, then you're in trouble. What does it mean to be human? Can make decisions. What kind of decisions? Doing the right things, right? Doing the right things. So what are the right things for human beings to do? Cô nói á, là con người mình có cái lý trí, mình phải dùng cái lý trí đó để mà làm những cái việc đúng. Thì việc đúng là việc gì? 他说人有善恶，所以要做对的事情吗？ No, we have logic, we have thinking, we're rational beings. Therefore, according to faith, we're supposed to use our brains, our minds to do the right things. And the question is, what are the right things we're supposed to be doing? 我们应该要有 Wait a minute, all of you are mature people except for the young baby there, and you don't even know how to be a human being? We have a Zen practitioner here for over 10 years, he doesn't even know what being a human being means? Wait a minute. Yes. Yes, good. Trả nghiệp, she says, pay back your debts. We're getting close. We're getting close. Right direction. Đúng. Very close. 他说要还你的债。 Okay. What kind of debts? No meaning. 法师会说什么样的债呢？ Yeah? Anyone? Nợ cái gì? Because I talked to someone yesterday and she told me, Master, I'm so confused. I don't know what to do.
法师说，他跟另一个人讲话，然后那个人昨天说，他说我很困惑，我不知道该怎么办。So I asked her, what is the most important things in your life you're supposed to be doing? Roberta, what is the most important thing in life that you should be doing? Being kind and not hurting anyone. Oh, being kind, not hurting anyone. Okay? I agree with that. Okay? 所以法师问那个人说，那你觉得做人最重要的事情是什么？那 Roberta 就说就是要对大家都很善良。Let me ask you this. Yeah, we hear this a lot when you talk to people out there, especially your teachers and your gurus. They say being human is to seek happiness. Nói chuyện với người ta, thường là mấy thầy giáo, mấy cái người thầy khác đều nói là làm người tức là mình tìm hạnh phúc. You agree with that? 是说很多人说赞成，就是做人就是要快乐。法师会说你们觉得这样对吗？这是对的吗？同意吗？ I think it is to seek spiritual happiness. Spiritual practice, what a boring person. He does not go to the temple, but the second time he goes to the temple, he wants spiritual practice. Spiritual happiness. Spiritual happiness. Okay, now we're pretty close. Okay. Cái ông này cũng bây giờ tới chùa hết, mọi lần tới chùa lần thứ gì ta bắt đầu đòi tìm hạnh phúc của linh thiêng. You have to stick to the basics. Quý vị phải nhớ cái căn bản. How do you get here? Quý vị cứ nhớ làm sao quý vị tới đây không? Did you forget already? Quý vị quên rồi hả? When you die, in your prior lifetime, when you die, quý vị quên rồi tôi nhắc lại cái gì nghe. I don't want to. I keep my story very short and punchy. I don't have a lot of time. The last time when you die, quý vị quên rồi. Lần trước khi quý vị chết qua đời, you became a ghost. Quý vị thành con quỷ. You became something called the intermediate skandha body. Quý vị thành cái gọi là cái trung âm thân. And in that state, you basically are the yin world, belong to the yin world. Cái thời gian đó, quý vị là trong cái thế cõi âm như vậy. During that time period of 49 days, you live in darkness. Trong cái thời gian đó, phần lớn những cái người trong ấm thân này sống trong cái tối tăm. You lived in cold. You're very cold. You're very hungry. Quý vị lạnh, quý vị đói. You're very frightened. Quý vị sợ yourself. In particular, you have eyes. You open your eyes wide. You open your eyes wide, and you can't see anything. It's just everything is so dark around. Nhất là quý vị nhớ hiện bây giờ mình đang sống bây giờ, cái nhãn quan mình quan trọng vậy sao? Mình phải thấy, okay? Không thấy mình khó chịu vậy sao? Lúc mình qua trung ấm thân này, cái mình mở mắt to ra, mình thấy được vậy, nó tối tăm, hoàn toàn tối mịt. Yes, Amy, go ahead before you forget. 可是说，忘记你这边的目的是什么？就是当你上一次去世的时候，你变成这个中阴身，然后在这段时间呢，是非常的那边是非常的你在很黑暗的地方，然后不知道说看不到什么，不知道该怎么做。Okay, and you're besieged, you're pursued by your past predators. Lúc đó quý vị đang bị mấy cái nợ cũ đó, mấy cái chủ nợ cũ đó, nó tới cái gì mà chạy không được, không biết đường nào mà chạy.
chạy phía nào cũng bị nó dí đó. Wherever you turn, you're still surrounded by your creditors, your past creditors. It's frightening. And you can't see where you're going. And then something happened. Do you remember? Anyone remember? 这个你在那个阶段的时候，你是被你的冤亲债主包围着，然后是非常可怕的。然后就在这时候呢，你们记得发生了什么事吗？记得吗？路径，你记得吗？不会记得。对，只是知道。All of a sudden, you see light. Đột nhiên quý vị thấy ánh sáng. You see a flashlight. And naturally, you want to go to that light view. Thì lúc đó cái tâm quý vị nó phát cái tâm cái lòng muốn tới gặp ánh sáng, because you want to go see, because you're able to see for the first time. So you're naturally drawn to that light. Thì quý vị thấy ánh sáng vậy tự động bị kéo, bị thu hút vào cái ánh sáng, muốn tới ánh sáng. So even though the light can be millions of miles away, you're there in just one instant. Mặc dù ánh sáng nó cách quý vị, nó xa quý vị cả triệu, cả tỷ miles, trong một tức tốc một cái quý vị tới gần. 所以说，在那个时候你会看到一个亮一个光，那你马上就会你马上就会想要去那个光的地方。What is that light? Yes. 那个光是什么？ What is that light? Do you know? Anyone knows? quý vị biết cái ánh sáng là cái gì? Có ai nhớ không? 是跟那个有缘的，就冲到那个地方去。是谁？跟谁？你的父母。对。你的父母。Thì lúc đó cái ánh sáng đó nó từ cha mẹ nó phát ra. Thì mình thấy ánh sáng đó, mình tức tốc mình tới mình nhập ánh sáng đó thì mình được mẹ mình thọ thai. This is when your mother is pregnant. You forgot already, right? Ai cũng quên hết, right Thomas? Cái ánh sáng đó là cái người có duyên với mình, cái cha mẹ của mình có duyên với mình, thành ra mình tới, mình bị thu hút tới gặp tới người cha mẹ, thì mẹ của mình thọ thai. Alright? Any questions so far? Yes. It's assumed that you are allowed to become human beings. If you went down. I'm talking about you. I'm not talking about your dog. Okay? Don't cause him trouble. I don't have a lot of time. Yes. Yeah. The engineer asks, is assuming you are a dog. Ông hỏi là ông chỉ sư hỏi là cái này là mình nghĩ là đây là cái trường hợp của con người, tức là tôi nói chuyện về quý vị chứ mình nói chuyện về con bò ở nhà quý vị. Okay? I'm talking about you here, humans. Okay? So, what is the nature of the conditions of your parents? Cái duyên với cha mình, với cha này là cái gì? Nợ nần nhau. 所以这个缘的根本是什么？本性是什么 Debts. Cha mẹ với mình nợ nhau. 是你的债。 Phải không ơi? Giờ bạn làm như mình có ôm bạn, mình thương bạn, bạn không cần làm như mình vẫn thương. Cái đó là nợ. Hiểu không? So for example, your mother doesn't do anything for you, but yet you still love anyway, or love her anyway, no matter what she does. That means you owe her. Your son does nothing for you but gives you grief. You still love him anyway. Okay? You owe your son. Do we agree on that? Ai rõ ràng không? Mặc dù mẹ mình cũng làm như mình thương bạn như thường, mà buồn cũng thương. Con mình nó đầy mình cũng thương nó như thường, mình chiều nó là cũng đợi. 所以法师就说，所以比如说你的父母就像你的母亲，什么都不帮你做，但是你还是很爱他，或者是你的儿子，同样他就只是让你伤心，还是很爱他，
就是你的价。 Therefore, going back to the original question, what does it mean to be human? Rồi trở lại vấn đề cái căn bản. Câu hỏi hồi nãy là làm người có nghĩa là gì? 所以回到原本的问题，做人是什么的本意是什么？ I submit to you, from a Buddhist perspective, to be human is to be filial. Về cái quan niệm của Phật giáo thì Phật giáo cho rằng làm người là phải trả hiếu. Period. 所以从佛教的观点来说，做人就是要孝顺。 Any questions? I can not pick up. Yes, yes. Vội. Vậy thầy trả hiếu làm sao mà trả hiếu là thầy? So how do you repay your how do you practice filial piety? I don't know. 说要怎么样懂得孝顺？ Because that is what bothers me for a long time. Tôi học Phật Pháp á, thì trong cái kinh Bồ Tát giới nói là giới là trả hiếu. Thầy tôi cũng nói như vậy, ngài Tiên Hóa này cũng nói rằng là tu là phải trả hiếu. Tu thì tôi thắc mắc hoài, tôi thắc mắc hơn từ 10 mấy năm trời. Tôi muốn kiếm người hỏi hoài, không ai trả lời được chứ mình tức dễ sợ. I tell you when I first practiced Buddhism, learned about Buddhism, it bothered me a lot because my teacher and the books say that to practice to be Buddhist is to be filial. And I could not find anyone to explain to me what being filial really means. 老师就说他不知道，他说他刚开始在学佛法的时候，他也很困惑，说到底要怎么样孝顺。 Okay? So anyone wants to help me out? Nếu có ai nghĩ rằng anyone have figured out what filial means? Ai nghĩ rằng biết hiểu được cái trả hiếu là gì chưa? Ai biết làm con người chưa? Trả hiếu là chỉ cho cha mẹ hay là sao? Okay. Question is, what is being filial mean? You only filial to your parents or what? By definition in Buddhism, filiality is that you filial to your parents, your teacher, and your elders. 在佛教定义来说，孝顺就是你要孝顺你的父母、你的老师以及长辈。 Có hiếu, mình trả hiếu cho cha mẹ mình, cho thầy mình, với cho những người trưởng lão. Okay, bằng Phật giáo, tinh thần Phật giáo. Yes, next question. Nhưng mà những con biết những đứa bé đi nó mới sanh ra, nhiều khi nó đâu có cơ hội, cha mẹ nó mất, nó đâu có cơ hội nó trả hiếu cho cha mẹ nó được. Thì không cần trả. Cái đó quan trọng là không có cơ hội để trả hiếu cho cha mẹ. Thì còn thầy, cái còn trưởng lão. Phật giáo không có dễ dàng, không dễ thoát như vậy đâu. Phật giáo bây giờ có nhiều bẫy lắm. She said she has a kind of objection. He says, what if people, your parents, your mother gives birth to you, and then she dies, and your father deserts you. You don't know who he is. So what do? Then you don't have to pay filiality. So you still have to pay filiality to your teachers and your elders. You can't get off that cheap, that easy. 他的问题是说，如果你妈妈生下你就走了，然后你又被你爸抛弃的话，你还是要孝顺吗？或老师说，那当然你还是要孝顺你的老师以及长辈啊，没有这么简单。Thì cô cứ từ. Cô có thầy học phải nói rồi. Nói gì? Thầy nói phải ơn. Okay. So you still have a question that's unanswered here, and 10 more minutes to go. Làm sao trả hiếu bây giờ? Yes. Sao trả hiếu bây giờ? The fundamental responsibility for human beings
is not about getting a job. Okay? It's not about getting rich. Okay? It is about filial inferiority of parents. 所以说最基本的就是要孝顺，但不是做人不是要做有好的工作，或者是要赚很多钱。Alright. Quý vị có chỗ đọc sách nào nói như vậy? Can you read it anywhere in the book? Yes. Zen books? No, it's just in the Brahmana Sutra that you gave me. That's right. To look at. Buddhist books only. It's fascinating to me that the children are no longer taught that. So we lose the fundamental aspects of being human. Nếu quý vị tin theo cái tinh thần Phật giáo thì quý vị thấy rằng những cái sách vở, những cái nền giáo dục mình có ngày hôm nay nó không dạy, không chú trọng cái báo hiếu, thành mình mất cái căn bản của người. You spoil your children, dạy con luôn chiều nó cho nó hư thôi, chứ còn không dạy nó làm người. So you love your children, you send them to the good schools, you pay for their education, and you do not teach them how to be a human being. No wonder they're so unhappy. Nếu quý vị không có cái căn bản làm người, quý vị không thể nào có hạnh phúc được. Yes, question. But I see in this world, many times the parents are very brutal to their children. And they don't know how to teach their children filial piety because they themselves are. They're not filial. Yes. So how can the children be filial piety to that parent? Cái câu hỏi này, nó nói là cha mẹ đâu có hiếu, sao mà dạy con có hiếu được? Tại vì đâu có ai dạy cha mẹ mình trả hiếu đâu. Where you're wrong. Your prior generation, your parents' generation, they somewhere in the culture, in the Vietnamese culture, because that's where you're from, in Vietnam, that culture still is imbued in filiality. Not in the terms I the way explain it, but in Vietnam, in Asia, there's much stronger culture towards something called filiality. Not so much here anymore, okay? Not so much in Europe anymore, only in Asian cultures. All right? This is the superior aspect of Asian culture to me, is that we have the fundamentals. And yet now, when you go to Asian countries in modern days, like Japan and Korea and Vietnam nowadays, they're now stressing, they're going away from filiality, okay, and adopting Western values. They're forgetting, they're forsaking the roots, grasping at the branch tips. They forget the fundamentals. And the next generation is unhappy. That's what's going to happen. Okay. Now I have to close it quickly. Yes, I said, thank you. 他会说，在这里有很多的父母亲，他们对小孩子都就是不好，那小孩子可以孝顺他们，那法师就说那是因为他们自己本身也都不够孝顺。像在亚洲国家的话，这个孝顺的道理比较这个基础比较强，但是在这边就比较就没有在讲这个宣扬这个道理。So how do you come filial? Làm sao phải hiếu bây giờ? Làm hiếu làm sao bây giờ? Yeah. Thầy, tại vì con đi dạo mặt thành đó, thầy con đó có gặp được sư phụ Trung Hoa, thì tụi con cũng đi lang thang vậy đó, thì sư phụ nói đó, vô đây phải tu, phổ quyền thất tổ bây giờ đã đang thống khổ đang đợi chúng ta để cứu vớt những người đó. Nghe sư phụ nói gì thì con không hiểu cái gì đó. Thì bữa nay thì không biết làm sao mà mình cứu phổ quyền thất tổ cha mẹ mình, ông bà mình đó, mình sơ đối tu. Bây giờ nhờ mình bây giờ mình biết chút lãnh đạo, mình được cái thì mình phải làm sao mà để cứu vớt. Let me explain to you what filiality means. It's vast, very vast. But
fundamental, the basic step is you try to make your parents happy. 法师就说，法师的解释就是说，基本它是很深的道理，但是基本上就是你要试着让你的父母开心。 Cái căn bản của cái trả hiếu nó rộng dễ sợ lắm, nhưng điều cái mà cái quan trọng nhất, cái mà dễ, cái mà giản dị nhất để mình cố gắng làm cho cha mẹ vừa lòng. It's that simple. You try to make your parents happy. You try to please your parents. That's what you do. You find opportunities to please your parents. Mình tìm các cơ hội để làm cha mẹ vừa lòng. Nếu mình như vậy thì con cái mình cũng là có sẽ báo hiếu lại cho mình. If you like that, you filial, then your children will also be filial. 所以基本上就是找机会让你父母开心。如果你这样做的话，你的小孩子也会跟着效仿。Any questions? Ai thắc mắc gì không? Awesome. No more questions. Very good. Any questions here? Yeah. Just what kind of an observation that it seems like, I mean, the whole culture, it's very hard for, the whole culture doesn't, the Western culture here doesn't support like these ideas. So even if you know, parents wanted to teach these values to their children, you know, go to school and are in a society and watch TV and the internet and all this other stuff that. Why should we try to please our parents? Let's go back to the fundamentals. Who cares? I don't care about the culture. I'm caring about you, how you feel about it. Okay, that's the bottom line. You do something because cái văn hóa này nó khác, cái văn hóa Tây phương nó khác. Như tôi hỏi các bạn, tại sao mình phải báo hiếu cha mẹ làm cái gì? I tell you why you want to be filial to your parents. Tôi nhắc cái vị này, cái vị mà trả hiếu cho mẹ, cái phần này rất quan trọng. Because when you please your parents, they are happy, you are happier. Bí mật là này, khi mình trả hiếu cho cha mẹ mình, làm cha mẹ mình vừa lòng, thì chuyện xảy ra mình sung sướng, trong tâm mình sung sướng. It feels good inside. 法师就说，所以基本上为什么你要让你的父母开心呢？因为当你让他们开心的时候，他们就觉得很快乐、很开心，那你们就觉得更快乐、更开心。Okay. 简单的道理。Anyone disagrees with that? Ai không đồng ý chỗ đó không? 有没有人不同意？ Not only are you happy, not only are your parents happy, but the ghosts and spirits around you are also pretty happy. Like those here, those there. Không phải riêng chúng ta sung sướng thỏa mãn, mà cái cha mẹ mình thỏa mãn, và những quỷ thần xung quanh mình cũng sung sướng, kính phục, they respect you, they become respectful. 是说，当你这样做的时候，那个鬼，你旁边的鬼神呢，也对你尊敬，所以他们也很快乐。Yes, question. Quickly, question. Yes. But the term happiness for the parent is too general. Some parents request happiness are very unreasonable. Yeah. That's And when you not run away from spiritually home. advanced. It takes wisdom to learn how to make your parents happy. This is why Buddhism you evolve. You start with the raw form, and then you find a way to make them happier. Okay, so you please them in a way that's beneficial, not in a detrimental way. That's wisdom. Okay, so that's what you have to learn. But the fundamentals still the same. You try, you figure out, come up with ways to make your parents happy. And sometimes wisdom dictates that you may have to make them unhappy first before they can be really happier. Yes. You agree with that, Janice? That's wisdom. Okay?
说，让他们开心是一个很大概的这个做法。那到底要怎么样做？那法师就说，基本上就是你要有智慧才知道要怎么做。有的时候呢，你可能要先让他们不开心，最後才能让他们开心。但是基本上就是要你有这个基本的观念就可以。Thì có người thắc mắc là nhiều khi làm cha mẹ mình vừa lòng nhưng đều có thể có cái tai hại thì sao? Tôi nói cái đó là bởi cái truy hệ ở nó quan trọng gì đó là cái căn bản cũng muốn làm cha mẹ vừa lòng nhưng đều nhiều khi cái chiêu hệ nó cho phép mình rồi trước phải làm cha mẹ mình phật lòng cái đó rồi sau này cha mẹ mới được hài lòng hơn lúc trước. Ok, đâu phải là cái chiêu hệ, đó là mình phải học những cách đó. Alright. And let me tell you, I want to close by telling you, or you can bring it up again next week, or if this if you still want to discuss it. Chúng ta sẽ tiếp tục nói lần sau nếu như quý vị còn thắc mắc thì cứ nhắc cái chuyện này. The most important accomplishment in life, okay, bar none, is become a Buddha. Nhắc lại quý vị, cái sự thành công lớn nhất trong cuộc đời quý vị có thể xảy ra bất cứ con người nào, bất cứ cái nhân loại cái loài nào đều là thành Phật. Anyone disagrees with that? Ai không đồng ý cho đó không? Did I say it in English yet? The most important accomplishment is to become a Buddha. There's nothing more important than that in life. I don't care who you are. Okay? 他是说，这个我要跟你们说，人生中最大的这个成就就是成佛。I'm telling you that because I know all of you will become Buddhas. That's why I'm so arrogant. Tôi dám quả quyết như phán như vậy tại vì biết tất cả quý vị sẽ thành Phật. That's what the Buddha says. It's not me. Okay? That's what all the Buddhas are saying. All of you will become Buddhas. I'm only reminding you, don't forget the most important things. The most important accomplishment you can ever have, the topmost, is becoming a Buddha. Okay? And you will, all of you will become Buddhas. The sooner the better, that's all. And the road to becoming a Buddha, the quickest road, is still reality. Chúng ta, cái gì tôi nói, có quý vị sẽ thành Phật, tại vì Đức Phật ai cũng nói như vậy, quý vị đã trồng đủ nhân này, sẽ thành Phật, chắc chắn sẽ thành Phật. Cái vấn đề đừng muốn thành Phật càng sớm càng tốt. 法师就说，我们都最后终究都会成佛，那越快越好。那所以说我只是要提醒你们，最大的事情就是要成佛。 Mà con đường mà quan trọng, con đường mà lẹ nhất mà thành Phật là con đường trải nghiệm. Alright, any questions before I stop? Có một câu hỏi cuối cùng. One last question here. Yes, Lan. Thưa thầy, thầy hồi nãy nói làm sao con không nhớ rõ làm sao mà nhân Trả hiếu. trả hiếu. Thành Phật nhân là phải trả hiếu. That's it? No more questions? Yes. Of course, Thomas always has questions. What about, I guess you see this a lot in this culture where it seems to create a lot of stress. I mean, it's kind of the clash between this filiality system, but when you get the parents with really strong expectations of what they want for their kids, but then the kids... Like Emitofuo, the baptism of the tigress mother. Who is that? Have you read the book? Huh? Emitofuo, that Yale law professor who rules with an iron fist and teaches her children like she trains an army. So what's the question? Well, it's just the difficulty of like, what if your parents just have these really strong desires for the children to do To accomplish, to achieve. And it's just totally out of line with the children's kind of aspirations. I mean,
force the children to go in a direction that is completely contrary to their inclination is quite problematic. So how does the child please the parents if they have an inclination or a life direction that's quite different from what the parents want? Well, it's more involved than that. I don't think we have enough time to go into that. But basically, the parents are confused. Emitofuo is confused. You ask me my personal opinion. I think that your professor is screwed up. That's not how you train your children. That's not how you teach your children. You make them so unhappy. You turn them into machines. Because you want them to be something you can do. You're a failure, that's why you expect your children to succeed. Isn't that right, Randy? If you're a success, you have no expectation in your children. It's only when you fail that you put so much pressure and expectation on your children. I'm serious. I'm serious. I'm serious. This is very deeply seated. They fail. They are failure. That's why they put so much pressure on their children. They still Emitofuo, still a failure. She still sees herself as a failure. She can't handle it. She can't handle failure. So then maybe the children could help the parents. So they compensate by forcing the children to achieve. So how can the children help the parents? The parents are beyond help. They should go see a shrink or something. It's not the children's fault. The standards are screwed up. Your professors, your teachers are so screwed up. The Emitofuos of the world are training you guys to become lawyers and are role models for young women like Janice and Amy and so on. And they are confused. They lack the fundamentals. Okay? It's not something we can discuss. You have time to discuss, but it's sometimes. So the answer to your question is: what if your parents are so confused? You may want to be unfilial for a while until you can know how to be filial. Serious. If your parents are confused, you have to listen to them. You can leave the home right. That's the greatest thing out. I didn't dare bring it up. But the ultimate form of filiality, again, from a Buddhist perspective, is to leave the home life. There's nothing more filial than that. The ultimate form of filiality. Bây giờ ông nói là đi ông này đi Ngài Tiến Hóa biết mấy mớm lời. Cái mà trả hiếu tột cao nhất là xuất gia. Leave the home life is the highest form of filial piety. Highest form, bar none. I still trying to figure it out myself. I just repeat the words. Tôi chưa hiểu nó thiệt sự nghĩa là gì. Mấy tổ tiên, mấy thầy, mấy sư trưởng đều nói, nhưng mà tôi chỉ nhắc lại thôi. Tôi còn chưa hiểu. Highest form, Chinese wisdom, Buddhist wisdom. Cái này là cái trí huệ của Phật giáo. Cái quý nhất, cái mà cả hiếu cao nhất là sự nghiệp. Why is that? Biết tại sao? You know why? Các anh biết tại sao không? Bất từ. Tại sao này? Because when you leave the home life, you have no more parents. Thứ nhất, vì xuất gia của ai không còn cha mẹ. There's a contradiction here. Huh? You filial to anyone else's parents. Very good, Amy. You have to relinquish, you give up your parents
so that you can become filial to all the parents of the world. Cái Phật giáo nó sâu xa dễ sợ. Tại sao Phật giáo nói là xuất gia là mình ly gia các ai, có nghĩa là sao? Mình không còn cha mẹ nữa, không còn cha mẹ nữa chứ. Nhắc lại với nhau, cô Hồng gợi ý là mẹ thôi, không có đâu. Hết rồi, đừng có tưởng mở. Kể bà nói gì kể bà, cái bà già bà lẩm cẩm đừng nói. Rồi hỏi tôi có mẹ không? Người xuất gia không có mẹ, không có cha. Người xuất gia phải bỏ cha bỏ mẹ để mà mình có thể trả hiếu với tất cả cha mẹ của chúng sanh. Mình trả hiếu mới được. Còn nếu mình còn lo chứ chắc mình chỉ mình lo mình tôn trọng cha mẹ, mình hơn người khác là mình không được công bằng, mình vẫn chưa đủ cái tư cách mà người xuất gia. Mình phải trả hết tất cả để mình mở cái trí huệ, tìm cách để trả hiếu cho tất cả cha mẹ. Nhưng mà ở ngoài đời thường á, mấy ví dụ mình có con rồi mình bỏ đi xuất gia thì cái đó cũng là cái tội xuất gia phải không có được. Bỏ con xuất gia nữa. Con cái là cái gì trách nhiệm của mình. Cái gì thì cái đó thì nghe nó. Okay, that's too involved. Can we pick it up next time? That's a good question. 所以法师就说出家就是在佛教里面就是所谓的大孝，就是没有给你妈更大的孝顺。那为什么？因为你出家以后，你说没有你就等于是没有父母，所以你就必须要孝顺所有亲爱的大家的人。And my answer is it's way too involved. I don't think that we have enough time to go into it. It's very good now, but can we stop here? Good night. All right, we have to stop here today. Thank you for coming. We go to lunch. We do the lunch ceremony now, and then remember the 11:30 class. Good night. Page 51, trang 51.